đây mình có một cái con gà tre thả vườn. Thì cái con gà này mình làm được rất là nhiều món, nhưng mà hôm nay mình sẽ làm cái món gà hấp hành theo cái kiểu miền Tây. Thì cái món này á, mình đi ăn ở Bến Tre mình thấy người ta làm rất là ngon, về mình làm cũng thử cũng vài lần thì nó cơ bản cũng giống. Thì con gà này làm sạch rồi, mình không có mổ xẻ cái bụng này ra, người ta khoét một lỗ ở đây nè. Giờ mình cắt cái chân này cho nó gọn lại cái. Rồi. Thì ở đây mình cũng có luôn một ít cái chân gà này là cái chân gà công nghiệp, tại vì mình thích ăn chân gà cho nên mình bỏ kèm vào thôi. Cái này cái phần phụ kèm của mình thôi, chứ cái này không liên quan đến món này, nhưng mà mình bỏ vào mình làm chung. Còn bây giờ mình sẽ pha cái phần, trước tiên mình sẽ nhét cái hành vào trước đi. Ở đây mình cho cái mè này vào đây luôn, cái mè 2 củ hành tím cắt làm đôi, mình nhét vô cái bụng. Nhét một củ thôi để mình chừa, mình nhét một ít cái hành lá này vào. Món này là tương đối dễ làm, ăn thì nếu mình đánh giá là cũng ngon. Thì cái gà tre này, ngoài cái việc mình hấp hành này thì người ta làm được rất là nhiều món. Ví dụ người ta nấu lẩu nè, người ta hấp rượu, rồi hấp nước mắm, rồi thêm một cái nữa, hấp muối, hoặc là luộc nấu cháo gì đó đều ngon. Chung là con gà ngon thì mình sẽ làm được rất nhiều cái món ngon. Còn đây mình làm cái món siêu quá đơn giản. Ở đây mình có một cái hành lá, cái này là tùy vào cái độ thích ăn hành mình, nhiều càng thích ăn nhiều hành thì mình cho nhiều hành thôi. Còn cái mình nhét một ít cái hành là cắt khúc vào cái bụng con gà để cho nó ngấm cái hành này vào cái thịt. Mình nhét một ít rồi vào thôi. Cái phần còn lại á, đến khi mà mình làm gần chín á, mình bỏ vào, mình phủ lên. Còn độ tầm mình ước lượng tầm 3 đến 5 phút mình sẽ bỏ cái phần hành còn lại vào. Rồi bây giờ mình nhét cái hành vào đây, một ít hành lá với một củ hành tím vào rồi. Gà cái để vậy thôi. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình pha cái nước để mình hấp, nước để mình ướp con gà đó. Ở đây mình sẽ sử dụng một cái trái dừa, đây là dừa sim ta, ngày xưa không phải là cái dừa sim lùn bây giờ đâu. Thì một cái trái này mình chặt ra được và đúng một xị 250 ml nước. Cái trái bé như thế này mà nhiều nước. Rồi mình dùng một trái dừa như thế này, hoặc là bao nhiêu nước dừa đây là vừa đủ luôn, vừa đủ cái thời lượng của mình ha. Rồi, gia vị ở đây thì mình chỉ sử dụng, tại vì cái nước dừa nó đã ngọt rồi, mình không dùng đường nha. Mình sẽ có một xíu bột ngọt vào, ít thôi. Còn nếu mà ai không thích ăn bột ngọt nữa thì thôi không cần. Rồi dầu hào, ở đây mình cho một thìa dầu hào vào đây. Cái này món này có dầu hào nó mới ngon. Rồi mình cho vào đây khoảng 2 muỗng nước mắm nha. Này nước mắm mình sử dụng nước mắm cái này là Chinsu, ít thôi, tại vì nếu mà dùng nhiều nước mắm quá thì cái món này nó thành ra nó sẽ bị mặn. Còn này mình sẽ cho nó vào đây một xíu cái nước nóng, tầm ít thôi, để mình hòa tan cái bột ngọt với cái dầu hào nước mắm này lại với nhau.
không dùng nước nóng thì nước lạnh cũng được. Mình đợi nó lâu hơn xíu thì mình dùng nước nóng. Rồi tiếp theo mình sẽ cho cái nước dừa vào, cho hết vào đây luôn cũng được. Rồi cái phần nước nó đơn giản như vậy thôi. Rồi mình sẽ cái nước này mình sẽ rưới lên con gà và cho vào cái phần bụng con gà ha. Để được cái muỗng to hơn xíu, mình cho nó vào đây xíu nữa mình hấp nó sẽ ngon. Rồi cái phần nước còn lại xíu nữa mình sẽ rưới lên con gà. Thì cách ướp như vậy, cái đồ nước sốt mình làm như thế này. Còn cái cách tiếp theo nữa là mình có thể mình bỏ lên cái sửng, cái vỉ để mình hấp, như cái sửng này hấp, hoặc bỏ vào cái dĩa hấp cũng được. Như mình thì mình sẽ có một cái cách làm đơn giản hơn nữa, là mình sẽ bỏ vô cái chảo chống dính mình làm thôi. Nhưng mà mình lại tốn thời gian là mình phải canh để mình sợ nó khô nước á, nó bị cháy con gà. Nếu mà mình làm trong chảo chống dính thì thời gian nó làm sẽ nhanh hơn, nhưng mà mình phải canh cho kỹ, mình trở về mình rưới cái nước lên. Còn cái phần nước còn lại một xíu nữa mình sẽ bỏ vào. Còn sau khi làm xong á, thì cái món này mình sẽ chấm với cái này là muối ớt tiêu chanh, kèm theo cái lá chanh sắc sợi, hoặc là chấm với cái chẩm chéo này. Chẩm chéo này như nó ra cái vị nó giống như cái bột trong cái gói mì, bột nêm trong gói mì hảo hảo. Còn cái chân gà công nghiệp này thì tại mình ăn kèm mình bỏ vào thì mình thích ăn chân gà thôi. Còn cái này còn khoảng tầm 15 phút nữa mình ước lượng, còn khoảng 15 phút nữa xong cái món mình xong mình sẽ bỏ vào. Tại mình không bỏ vào trước, cái chân gà này nó nhanh mềm lắm, tầm 10 phút là nó đã chín rồi, đã chín ngon rồi. Thì bỏ lâu sớm vào nó không ngon. Rồi bây giờ mình đã bắt cái chảo lên rồi. Thì cái này nếu mà hấp thì nó lâu hơn. Còn bây giờ mình làm cái chảo chống dính thì cho nó nhanh. Mình bỏ con gà vào thôi, cho cái phần nước lên. Còn cái phần nước dừa với nước sốt hồi nãy mình làm mình rưới lên luôn. Rồi cứ cách khoảng 5 phút đó, cái mình múc cái phần nước ở trong cái chảo này mình rưới lên con gà nha các bạn. Rồi mình chảo bề nó đều đều để mình canh nó đừng cho nó bị cháy cái phần ở dưới. Thì do này là mình làm trong chảo chống dính, còn nếu mà mình bỏ trong cái chừng hấp mình không sợ nó bị cháy đâu. Bây giờ mình sẽ đậy nắp lại, khoảng là khi nào nó sôi lên mình múc cái nước mình rưới với mình chảo bề. Còn cái phần chân gà công nghiệp này mình để vào sau, mình gần còn khoảng tầm 10-15 phút thì mình bỏ vào nha các bạn. Cái này là cái phần phụ thêm thôi, tại mình thích ăn chân gà mình bỏ vào thôi, chứ món này đúng là nó cũng không có cái món chân gà, cái phần chân gà đó đâu. Nắp lại. Bây giờ nước nó cũng cạn rồi,
Mình nghĩ con gà này nó cũng gần chín rồi đó. Bây giờ mình sẽ bỏ cái chân gà công nghiệp của mình vào. Cái này làm kèm cái này ăn ngon lắm. Chân gà mình bỏ vào đây giống như mình gửi vậy. Chứ cái món này đúng ra không có cái chân gà này đâu. Rồi bây giờ mình thấy nước nó cũng cạn cạn rồi, bây giờ mình sẽ cho cái phần hành lá cắt khúc này vào. Thì sau đó mình đậy nắp lại khoảng 5 phút là mình tắt là vừa nha các bạn. Thì tổng thời gian của mình chắc cũng khoảng tầm 40 phút. Cái này mình không cần canh thời gian mà mình canh cái phần nước dừa cũng được, phần nước hấp. Thế nó cạn cạn là được. Còn bỏ trong cái nồi hấp thì mình cần canh cái thời gian độ tầm 40 phút, 30 đến 40 phút là vừa rồi. Gà mà hấp lâu quá cũng không ngon. Mình đậy khoảng 5 phút nữa mình nhắc là vừa. Rồi bây giờ chắc là được rồi. Mình thấy cái hành nó vừa héo héo lại là được rồi các bạn. Đừng để lâu quá, cái hành mà chín lâu quá ăn nó không ngon đâu. Giờ mình sẽ tắt lửa thôi, xuống. Rồi cái món của mình bây giờ đã hoàn thành. Thì cái món này nó có tên chính thức là gà hấp hành. Thì cái món này thì mình có thể chặt ra hoặc là xé ra rồi chấm với muối ớt tiêu chanh hoặc là chấm với cái chẩm chéo. Rồi mình làm ăn kèm với cơm trắng hoặc là ăn kèm với bánh mì chấm cái phần nước sốt còn lại, đều rất là ngon. Làm mồi nhâm nhi cũng rất là ngon nha các bạn. Cái video của mình đến đây là hết. Mình hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo nhé.